Hello, xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay thì mình sẽ chơi siêu anh hùng xây nhà nha các bạn. Nào chúng ta nghe được. Có nghĩa là hôm nay là mình sẽ kiểu như là mình sẽ chọn một nhân vật anh hùng và mình sẽ nó sẽ xuất hiện mấy cái tiền ở ngoài, mình phải đút tiền ở ngoài đấy để làm gì đấy. Cái này đó, mình sẽ chọn một nhân vật nào đó nha các bạn. Mình nghĩ là mình sẽ chọn quả phụ đen. Ok, phụ đen. Ok. Đấy. Đây, ở đây sẽ có những vũ khí nha. Để tìm đứa con gái quả phụ đen gì đó. Ở đây là vũ khí của nó là nó vuốt đánh ra lửa. Con này một độc này, thuốc hồi máu này. Ok. Đây, và nhiệm vụ của mình là đấy, đây là máy chở hàng nha các bạn, máy chở tiền. Đây nó sẽ xuất hiện ở đây, mình lút này. Ủa, sao lút không được các bạn? Đấy. Và bây giờ mình sẽ nâng cấp tường nhà lên nha các bạn. Đấy, nâng cấp cái này. Đấy, đó. Nâng cấp nhà mình lên to thường thành nhà thị này, cửa là 400 đồng. Này, số tiền của mình này, số tiền của mình đây này. Đấy. Đây, mình có thể rút tiền ngoài đây nha các bạn. Đấy, rất là tiện nghi luôn. Đấy. Siêu tiện nghi. Ok. 5 6 nè. Ok, quay trở về nhà thôi. Mình cứ tưởng nó là trộm tiền. Ở đây chúng ta có thể trộm tiền của những người khác nha các bạn. Đấy. Mình có thể trộm tiền của những người khác. Đấy, cái đấy là mình chưa đủ tiền. Đấy, đủ tiền rồi nào. Ui, không được các bạn ạ. Mình nghĩ là mình nên rút tiền ở ngoài này các bạn. Mình có thể đi trộm tiền của người khác mà đúng không? Đấy, cho nên mình sẽ đi trộm tiền nha. Kế hoạch trộm tiền. Ui, có đứa nào chọn đất tu có kiếm rồi. Yes, có kiếm luôn. Ôi, ở đây cũng chỉ có 2 lút này, lút hộ. Mình có kiếm Neptune rồi. Và các bạn biết cầu thang làm gì không? Cầu thang mình trèo lên tường nhà để mình trộm nhà lên đấy. Đấy, và nó sẽ xuất hiện vài cái tiền ngoài đây. Mình phải đi lút. Đấy, sẽ được tăng thêm tiền. Và mình có nhiều tiền mình nâng cấp nhà. Đấy, dễ thế thôi.
các tủ trang bị. Ok, mình có móng vuốt của mình rồi. Ok, mình có móng vuốt rồi. Mấy bọn kia đang đấu tranh thì các bạn. Ồ, zikit. Ai đánh mình đấy? Đấy, mình có thể kết bạn được luôn. Ok, giết được rồi các bạn. Máu mình sẽ bị mất các bạn ạ. Ôi. Ok nha các bạn. Ôi nha, ai đánh mình nữa rồi. Là nó các bạn ơi. Thằng Iron Man đáng ghét này. Mình tưởng tao không sợ. Mày nè. Nó giết mình rồi các bạn ơi. Hay quá các bạn. Ok, mình qua đây lấy thuốc nha. Lấy thuốc cái kiếm đó. Và ở trên này nó sẽ hiện người đang xây nhà cao nhất và giàu nhất nha. Nó sẽ hiện là thằng Iron Man các bạn ạ. Đúng rồi, nó xây nhà cao nhất luôn kìa. Cay quá các bạn ơi, nhưng không sao, mình phải cố gắng. Một thứ để ấy các bạn ơi. Hôm nay mình nghĩ mình sẽ đi ăn trộm của nhà một cái thằng nào đó. Nhà thằng này được. Đang là bạn các bạn ơi. Thằng hồi nãy giết mình kìa. Đá cho một thằng. Thằng này chạy thì các bạn ạ. Thằng Iron Man khốn khiếp. 600. Ôi
1.000. Yeah. Giết thằng này. Hình như thằng này là người chơi các bạn ạ. Nó có cả cái bố của Thor luôn các bạn ạ. À không, cái review của Thanos. Phải gì nó tới cùng các bạn ạ. Không cho nó sống nữa. Nó sống quá đủ rồi. Đấy, bạn của mình. Đấy, mình có thể lên đây rồi nha. Ôi thằng Iron Man kìa. Đẹp thế nhở. Ôi mình đang hạng nhất cái các bạn. Là tên của mình này. Đấy là mình đang hạng nhất đấy các bạn. Mình đã giành hạng nhất rồi. Hôm nay mình sẽ ăn trộm nữa. Đó, rất là uy tín và chất lượng nha. Rồi. Mình đã vẫn giữ hạng nhất các bạn ạ. Hạng nhất phải là của nó. Rất là phải là của ta. Thằng bạn mình chém đứt nó.
đau thật chứ. Còn bạn kìa các bạn. Rồi có cầu thang nữa. Cái này là làm không bị trúng độc thôi. Phải chạy mới thoát được, không chạy là không thoát được đâu. Điểm di chuyển kia các bạn. Yes, mình có điểm di chuyển rồi. Chỉ cần 3.000 thôi. Everybody here. Đấy, mình cho bạn. Lên. Chín rồi. Lên và không quá đi. Không có gì cả. Nút thêm mấy cái ngoài này nữa là bạn ơi bao đẹp luôn.
có mấy đứa bạn thân này thích lắm các bạn, có thể lập đội luôn. Nãy giờ mình không đợi các bạn nhá, mình không nói cái gì cả. Đấy. Ok. Đấy, nhìn mình này, đẹp 49.000 rồi các bạn ơi. Ôi trời đất ơi, nơi này đó khá đấy. Ôi mình nhiều tiền lắm à. Mình nhiều tiền đến nỗi mình đếm không nổi luôn này các bạn. Nè, thôi từ nay tao tuyên bố tao là chung cái này. Pew victory. Các bạn ơi, mình hạng nhất rồi, yes. Tạm biệt các bạn video sau.